like synonym, antonym, hypernym, meronymy, okay, and a range of other relationships for uses in natural language processing. Okay, so that's question number one. Now, question number two, for main types of semantic relations in WordNet, I think this is easy. We do the coding last time and we explore a lot of relationships. So could you please type into the chat windows for semantic relationships that we can find in WordNet? Okay, so synonyms, what else? Yeah, antonym, synonym, part, whole, part. What else? Part, whole, part. The meronymy relationships. And how about hypernyms? It's the okay, super categorizations, right? Superordinate, subordinate relationship. Okay. For example, monkeys, okay, and mammals have the superordinate and subordinate relationship. Okay, good. So those are some of the semantic relationships that are useful for um, sentiment analysis task. Now, exercise number 4, describe the theories of meaning, okay, of Grice. See a very famous theories in discourse analysis, right? And okay, these 4 principles of meaning have strong implications for dealing with meaning in context. And I put, a link to the readings about Rice theories in our website. So if you go to chapter 2, and okay, there should be a link to the reading Rice theories of meaning. But now let's go back. So the 4 principles are the brief quantity, right? The true qualities, be relevant, and be clear. So quantity, qualities, relevance, and manner. Those are the 4 principles of Rice theories of meaning. So describe how the maxims of relevance or relation is employed in dialogue system. The maximum relation ensures that responses in the dialogue systems are pertinent to the user queries, and it makes the conversation feel natural, feel on topic. Okay.
So by making sure that the content of the responses is relevant, we can make the conversation created by a chatbot more natural. Define word send disambiguation. What is word send disambiguation? Now, could you please type that into the chat window? We spend the whole time talking about this topic. So, how do you understand word send disambiguation? Yeah, okay, kind of. So work science disambiguation is mostly about determining meaning of word based on a context. It's a process of extracting or determining the correct sense of a word in a context where the word can have different meanings. For example, the word bank can have multiple meanings, right? We tried that last time. The word fork can have different types of meaning. So by doing word sense disambiguation, we try to decide which meanings, which dictionary meanings of the word are going to be used. For example, I need to go to the bank to cash some money, and I need to go to the bank to take some fresh air, right? So those two banks have different meanings, and we need to use word sense disambiguation techniques to assign the appropriate sense from WordNet to now, next questions. Compare and contrast supervised machine learning and unsupervised machine learning techniques for word sense disambiguation. Nào, bữa trước chúng ta cũng có thảo luận cái này và trong sách cũng có viết tương đối kỹ thế nào là supervised và thế nào là unsupervised word sense disambiguation. So essentially, supervised refer to the use of human annotated data, while unsupervised techniques relied on the computing power of computers, relies on statistics only. Ở đây cái phương pháp gọi là cái thuật toán mà gọi là supervised, đó là gì? Supervised đây có nghĩa là có cái sự giám sát của con người hay là có cái sự tham gia của con người. Nó thông qua cái việc đó là chúng ta gắn nhãn dữ liệu
xử lý dữ liệu, nhưng mà cái quá trình đó thì nó cái độ chính xác nó cao, nhưng mà cái tốc độ nó cực kỳ chậm. Và gần đây thì với cái sự chính xác của máy tính, cái sức tính toán của máy tính cao hơn rất nhiều, thì người ta sử dụng thường là cái thuật toán là unsupervised, tức là để cho máy nó tự động nó tính xác suất. Now question number 8, describe a knowledge-based approach to work and disintegration and how it differs from hybrid. Knowledge-based approach chính là cái phương án mà bữa trước chúng ta đã gọi là tìm hiểu, đúng không? Là knowledge base ở đây có sẽ sao, nó phải dựa vào một nguồn tri thức nào đấy, tức là nó dựa vào một cái database, cái lexical database. Cho nên là trong cái code mà bữa trước các bạn viết là các bạn lấy dữ liệu từ cái WordNet database, thì cái cách tiếp cận như vậy chúng ta gọi nó là knowledge based work disaggregation. Còn hybrid models là nó tổng hợp tất cả supervised, unsupervised and knowledge based to utilize the strengths of all of the different approaches. Explain how work disaggregation can influence information retrieval. Ở trong các hệ thống truy xuất thông tin đó, thì work disaggregation nó có cái công dụng như thế nào các bạn? Question number 9, câu hỏi số 9 nào. How work disaggregation influence the results of information retrieval? Work disaggregation help us to decide the correct sense of the word, right? And when you can decide the correct sense of the word, it helps to retrieve, strongly relevant content. Đúng không nào? Bây giờ cái người dùng người ta gõ vào một cái từ khóa tìm kiếm rồi đó, ví dụ như là suggest a bank for me to invest money. Đấy, giới thiệu cho tôi một cái bank để đầu tư. Đó, thì nếu như mà chúng ta không có sử dụng cái work disaggregation và nó đưa ra là một cái bờ sông chẳng hạn để đầu tư, thì rõ ràng là cái kết quả tìm kiếm thông tin nó chật lất, đúng không nào? Cho nên là work disaggregation help us, right, to return strongly relevant content for information retrieval tasks. And now number 10, discuss the role of work disaggregation in machine translation. So it's similar to information retrieval. Work disaggregation help us to identify the correct sense, and only when you can identify the correct sense, can you deliver the correct translations. Đúng nào? Bây giờ các bạn dịch ra một cái câu ví dụ như đấy, I go to the bank to invest some money, mà nếu như bạn không có xác định được chính xác cái nghĩa của cái bank ở đó là cái nghĩa nào, thì cái câu dịch của mình nó cũng sẽ chật lất, đúng chưa nào? Đó, cho nên là cái nhiệm vụ mà gọi là work disaggregation ở trong natural language processing là rất là cần thiết. Now ở chương 2 này còn có một cái quiz để xem có bao nhiêu bạn làm rồi nhé.
mới có 12 bạn làm bài. Và đây là những cái bài mà sẽ tính điểm midterm cho các bạn nhé, cho nên là lớp mình tôi thấy mới có một nửa làm thôi, còn lại thì chưa có đúng không? Và các bạn cần phải làm cái bài tập này nó sau cái buổi học kết thúc, chứ còn các bạn cứ dồn lại các bạn chờ đến gần cuối khóa học thì cái điểm midterm của bạn sẽ được đánh giá không có tốt. Okay, so I have just given a quick review of Woxen disambiguation in chapter 2. Do you guys have any questions before we move on to chapter 3? Today we look at the topic of POS, part of speech. Okay, and this relates to what we have learned so far in morphology, semantics, and syntax of the bachelor programs in English linguistics. So first, there is a discussion of open part of speech and closed part of speech. Now, open POS are also called the content words, and closed POS are called the function words. So, content words are words that have lexical meaning, nouns, verbs, adjectives, right? Adverbs. While function words are words that have grammatical functions that can have very limited meaning, or normally they do not have meaning, right? Like the tense, prepositions, determiner, conjunctions, they functions as the glue to build sentences, to build text, but they do not contribute much to the meaning. So one of the key tasks in natural language processing is to retrieve, extract content words from a text. And when you are able to extract mostly content words, you can do a variety of tasks like summarizing, expanding text, sentiment analysis, information retrieval. Okay. Now, going deeper in open class words, we see inflections, particularly in inflectional languages like English. In Vietnamese, it is very isolated. Each word is isolated, so we do not normally see inflection in Vietnamese. But verbs, nouns, adjectives, and adverbs can have a lot of inflections in English, and the implication when you analyze natural languages in English, you need to do stemming, returning an inflected word to the root form. For example, run, ran, running. All of the three stem from the root run, right? So when you process text that contain running, for example, you need to do stemming, remove the inflections. Similarly for nouns, for adjectives, faster, fastest, for adverb, right?
we need to have a technique to convert inflected content words back to its um, original form, its root. Now, the lexical variation in open class words, okay, can also be used to reflect, okay, cultural changes, um, to enable, okay, more sophisticated communications, or to sometimes, to describe the societal evolution. So now verb adjectives in English keep expanding, and that is another issue we need to take into account when building chatbots. There's always new words coming into the language, right? Selfie is a new word. Google now, 3 decades ago, Google only came into place around 2004 and 2005. So the word Google virtually did not exist before that. And now it's become a very highly produced, and that reflects, how often we use Google today. Bitcoin, okay, uh, is another example of new words, new content words, okay, coming into our language. Now, can you type into the chat windows new vocabularies, verb, nouns, or adjectives, okay, that just come into Vietnamese recently, like during the past 10 years? Can you put that into the chat window for me? Now, I have provided some example in English, and I want you to provide me with some, examples of Vietnamese words recently come into Vietnamese because of technology changes, because of cultural changes, because of uh, you know societal evolution. There must be a lot of them. Okay, AI, yes, selfie, chill, yeah. Okay, I just recently learned this word, chill, tìm góc thật là chill. Okay. Trendy, yes. So you see, most of the new words are borrowed from English. Các bạn có tìm được từ nào mà nó không có phải là từ mượn từ tiếng Anh không? Slay là cái gì? I do not know it. Diễm Trinh, can you explain more?
Pool ngầu, okay. Slay. Uh, Busin. I do not know this word too. Perhaps you need to provide us with, an example, a context. Chả quyên, ái châu, quế lầu, kẹo ly. Okay, chôn, start up. Okay, yeah. Rich, okay. Rest in peace, Rip. Okay. So you see, okay, we can spend hours, okay, on this topic. There are, new content words coming into every language all the time, and this is called the language evolution. Okay? Language keep changing, keeps evolving. Now, in contrast, the function words are the closed class word are usually very stable, right? They okay, tend to stay the same, okay, over thousands of years, and the semantic content is also very limited. So prepositions, right, over, on, may have some meaning, yeah, denoting, okay, the directions of movements on, okay, the okay, size, okay. But you see, usually they are very stable, and it's very hard for function word to pick up on new meaning. But anyway, they play a very important role in uh, gluing, okay, together with content word to produce good written and spoken text. They are very necessary for clarity, for coherence, for cohesion of the language. And okay, if you look at the pictures in the slide, you can see, okay, it is a very good demonstration of the roles of function words. They act as the frame, okay, the structural framework that builds relationships, that provide logical connections, okay, and adding sophistication in language text. Okay, so that's a little bit. We have just discussed content words, function words. Generally speaking, content words are open, uh, you know, uh, easily, get in new members, okay, to enrich themselves, and the function words, they have limited semantic content, but they act as the scaffold, a framework for producing nuanced, clear,
and logical text messages. So if we are able to analyze text by recognizing content words, function word. Now, for humans, okay, it's easy, but you need to imagine yourself working with a language you do not know. For example, if I ask you to identify content words and function words in Thai language, in Hindi language, or um, Indian, for example, you will see the issue is exactly like when you presented with a task in natural language processing, right? So when you put in text, the computer just treat the text, exactly like when you work with Thai language or Indian language, which you do not know. You only you only use algorithms, use your um, uh, language rules in order to decide which part, which words is nouns, verb, adjectives, which part and which words is functional, right? And if you can successfully do those tasks, then you see it has huge implication for text analysis, because in analyzing text to do summarizations, to do information retrieval, right? The ability to extract open class words are crucial for understanding the central semantic content, and is also important for us to identify the style, the tones of the text. The writing style, the tones are usually reflected in content words like nouns, verbs, adjectives. And you see on the screen right, nouns reflect the subject matters or the level of formalities, while verbs indicates action states. Adjectives convey the author's attitudes, perspectives, and focus. So if I do sentiment analysis, I will try to extract all the adjectives. If I try to do text summarization, I will try to extract most of the nouns in order to, make sense of uh, the message. So similar to text analysis, in text summarizations, the ability to extract content words from function words also plays a key role. Um, so for most of NLP tasks like sentiment analysis, information retrieval, document classifications, text summarization, text analysis, in order to do the tasks effectively, it's a very important that the computers can recognize, right, content words versus function words. And right, how do we do that? We will try it in the hands-on. And for now, I would like you to do cái manual POS tagging.
Please go to our chapter 3. Okay, yeah, go back into the course and click on chapter 3. And now you can go to okay, pantry bank. So last time we have worked with WordNet, a lexical database. Now today we work with uh, you know grammar database, okay, or a syntax database called Pantry Bank. So the Pantry Bank project was pioneered by the universities of Pennsylvania. And as you see here, if you scroll down and click on the different uh, parts of the corpus, you can see part of speak tags. Yeah, let me open this. Right. So in order to train computer to recognize noun, verb, adjectives, you need to provide them with samples, millions of sentences that are annotated by human beings like this. So how many cars do you have? So you need to use code. Like, so NN mean nouns, right? NNS mean nouns plural. Okay, VBP mean verb, and PRP mean prepositions. Okay, verb. Okay, right. And this is this fluency annotations. This is another example of this fluency annotation, part of speak tag and turn join. So for decades, during the past 3 or 4 decades, linguists, people with linguistic knowledge all around the world have contributed to these projects. And chat GPTs on all the AI tools that we see today doesn't just come out from the air. It doesn't come out from the sky. It's the accumulations of years of hard work, of um, linguistic people like us. Of course, if we contribute to building um, these databases. But for now, I need you to. I'm sorry, I did not share my screen. Nobody told me. Okay, now could you please go back to our course chapter 3 please? Khi nào mà thầy Mạn nói mà thầy quên share màn hình mà các bạn không hiểu không theo được thì các bạn phải nhắc thầy nha. Chứ cứ ngồi im nghe như vậy thầy đâu có tới phản hồi, đâu có biết gì đâu. Đã học online thì phải gọi là tích cực gửi feedback. Nãy giờ thầy nói thầy không share màn hình mà các bạn cứ thế bạn nghe cũng không thấy feedback gì cả. Nào, và đến mục reading materials, mở Pantry Bank Samples. Thấy cái trang web của trường đại học Pennsylvania. Thì lần trước là chúng ta đã làm quen với lại WordNet. WordNet của trường đại học nào các bạn? Kiểm tra lại giúp cho thầy xem là WordNet là của trường đại học nào.
Đúng rồi, quận net là của trường đại học Princeton. Nào. Đấy, thì các bạn thấy đã build được một cái quận net là cũng rất là kinh khủng, phải nào? Nó có 120.000 xin set. Và đó là cũng là cái công trình gọi là bao nhiêu thập niên của bao nhiêu con người. Đấy, còn hôm nay thì chúng ta sẽ sang một cái database. Wordnet thì là cái database về từ vựng, phải nào? Lexical database. Còn Pantry Bank của trường học Princeton thì nó là một cái database về cấu trúc, về ngữ pháp. Đó. Anh thấy là nó gồm có này 2.500 stories từ Wall Street Journal, rồi 2.500 cái câu chuyện này nè. Đấy, nó được phân bố trong cái ngân hàng Bank 2, Bank 3. Đấy, và người ta đấy, trong mấy ngàn cái text này phải không? Đấy, thì người ta sẽ lấy ra từng cái câu một và người ta phải xác định xem á. Đấy, người ta phải phân tích như này nè, noun phrase, verb phrase, rồi adjective. Cái này là theo cái ngữ pháp Chomsky mà bữa trước chúng ta mô tả đấy, các bạn thấy không nào? Cho nên là ông Chomsky có một đóng góp rất lớn cho ngôn ngữ học, cho ngôn ngữ học ứng dụng và ngôn ngữ học máy tính. Đó là theo cái lý thuyết của Chomsky thì người ta sẽ là pass cái cây đó ra thành cái code như thế này. Đấy, và các bạn có thể search pen tree bank tag set để chúng ta biết về cái quy tắc là tổng cộng là nó có 36 cái thẻ, cái tag nào để định nghĩa cứ một từ nào nó xuất hiện. Thế thì nó là gì? Adverb hay là adverb comparative, adverb superlative, particle simple, interaction, verb base form, verb past tense, verb participle, WH determiner, WH pronoun, WH adverb. Đó, tức là tiếng Anh là nó có bằng này cái tag. Đấy, còn các cái ngôn ngữ khác thì để xem nó là người ta quy định như nào, nhưng mà thường ấy thì người ta cũng sẽ dựa trên cái này và có thể người ta bổ sung thêm một vài cái tag nữa mà thôi. Được chưa nào? Đó, thì các bạn thấy là trước đây đó là người ta phải bỏ rất nhiều tiền để huy động những cái sinh viên ngôn ngữ học như các bạn đấy, là cứ mỗi một câu như thế này ngồi xác định từng cái từ một nó là cái gì và đưa vào trong máy tính nó học. Cho nên không phải tự nhiên mà chúng ta có chat GPT ngày hôm nay đâu. Chat GPT ngày hôm nay nó là kết quả của gọi là hàng mấy chục năm tích lũy hàng triệu câu như thế này, rồi hàng triệu những cái synset mà nó rất nhiều những cái database khác nữa các bạn. Đấy, rồi máy nó mới dần nó mới gọi là dựa vào dữ liệu này để mà nó học, thì nó mới có được cái sự phát triển như ngày hôm nay nào. Rồi bây giờ các bạn có thể là lên trên web các bạn search cũng được, hoặc các bạn nhìn vào cái màn hình như thế này. Đó là các bạn cố gắng nhớ những cái Pantry Bank Taxes được định nghĩa ở trong này. Ở trong này nó nhiều hơn là vì nó có một số cái ký tự đặc biệt. Rồi, now let's look at the examples. The grand jury commented on a number of other topics. Đó nào. Đó, thì chúng ta thấy này, đây là determiner, dt, grand là jj, st, jury, nn là noun, commented cái verb, vbd là verb, cái đây nè, vbd cái verb past tense, rồi on cái thì là in là preposition, rồi determiner number,
Bằng now, of, prepositions, order, adjective, topics, nouns, plurals. Chưa các bạn? Rồi, bây giờ là hands-on. Mà các bạn thử làm chuyên gia ngôn ngữ học. Các bạn pass cái câu đầu tiên cho thầy lên trên cái cửa sổ chat này nào. The back door. Y như cái mẫu lúc mà các bạn vừa thấy đấy. The back door. Đây. Bây giờ thử làm một cái gọi là công việc nhập dữ liệu cho máy tính thế này. Thì cái trung tâm ngôn ngữ học tính toán hay là trung tâm ngôn ngữ học máy tính ở trường Đại học Khoa học Tự nhiên Thành phố Hồ Chí Minh đó, cách đây mấy năm họ thuê một lực lượng sinh viên rất là hùng hậu ở cái khoa tiếng Anh ở các trường chỉ để ngồi mà làm mấy cái dữ liệu này xong rồi bán cho Google, bán cho các cái hãng công nghệ nước ngoài. Không có dùng hoặc đơn, các bạn dùng đúng cái ký hiệu giống như là các bạn làm ở trên máy tính á, gạch chéo rồi cái ký tự nhé. Bạn Đức Vương đó, bạn làm gạch chéo này, đây đờ nào dt rand. Đúng rồi, đó như của bạn Thiên Kim này. The là determiner đúng không nào? DT, back, JJ, adjective, door, NN nó là noun singular. Đó, mỗi bạn đều đánh vào cửa sổ chat cho nó gọi là có một cái feeling, đúng không? Làm data cho ngôn ngữ học máy tính. Rồi bây giờ bạn nào xong rồi thì tiếp tục làm thành cái câu là on my back, win the voters back. Tiếp tục nào. Đó, các bạn thấy cái từ back ở đây nó là mỗi một câu như vậy là nó sẽ có một cái part of speech khác nhau, và chính nhờ cái hệ thống tracking này đấy mà chúng ta có thể gọi là giúp cho máy tính nó dịch được chính xác. Tất nhiên là bây giờ thì bây giờ thì cái máy nó đã có hàng phải nói là hàng triệu những cái câu như thế này mà đã được những cái người làm chuyên nghiệp á, người ta nhập dữ liệu để cho nó học rồi, cho nên là nó có thể sử dụng machine learning để nó tự nó đánh tagging. Nhưng mà trước cái giai đoạn có được machine learning thì nó phải có
gì đâu giáo trình, nó phải có dữ liệu cho máy nó học. Đấy, thì hàng triệu triệu những câu như những câu các bạn đang làm đây chính là những cái dữ liệu đầu vào để dạy cho máy. Hiện nay ở Việt Nam thì vẫn gần như chưa có, tất nhiên cũng có những cái ngân hàng này của thuộc nhóm là các nhà nghiên cứu về gọi là bộ xử lý ngôn ngữ tự nhiên thực hiện, nhưng mà cái quy mô của nó rất là nhỏ. Nào bạn Thiên Hương nào, Lê Văn Quỳnh Hương, win verb rồi, the determinant voters ở đây là số nhiều mà bạn. Rồi, và back ở đây có chắc là verb không đó bạn? Win là voter back, back ở đây là verb hả? Win the voter back, win back, như vậy back ở đây phải là preposition chứ, đúng không? Sao là VB được? Đúng rồi. On preposition my. Ủa my mà là determiner hả bạn Lan? Trời đất ơi. On my back thì my đó làm sao mà là determiner được? PRP. PRP là personal pronoun, cũng không đúng luôn. On my back. My ở vị trí đó nó là SST chứ. Chúng ta gọi nó là possessive SST đó. My, her, his, phải nào? Cho nên ít nhất là các bạn phải chọn cái tag đó là SST là JJ, không nào? Đúng không? On my back sao mà là personal pronoun, mà sao mà là determiner được? Win the voter back. Ok, đấy như bạn đúng rồi nè. Các bạn nhớ nhé, cái tag là phải đánh chữ hoa nhé, chứ bạn đánh chữ thường là nó không có nhận ra đâu. Đấy. Và đánh đúng máy là dù các bạn là chỉ cần đánh sai cái khoảng trắng thôi là nó cũng đã báo lỗi rồi. Đúng rồi, on my back là như Thái Vũ Tuấn này là đúng rồi nè. Đấy. Preposition, adjective, noun. Có gì win my back không? Win the voters back. Đấy, thì trong trường hợp này win là verb đúng không? Determiner đúng không? Noun plural nè, voters plural và back ở đây nó là adverb.
Các bạn gọi là mới đánh một cái phrase bé bé như vậy thôi mà đã thấy là tá hỏa rồi. Giờ cho đánh một cái câu gọi là dài 2-3 dòng thôi là bắt đầu thấy là nhiễu loạn. Rồi, ok. Đó thì các bạn cũng có cái dịp gọi là làm quen với lại cái công việc gọi là làm data cho ngôn ngữ học máy tính. Nó là bạn thấy đấy, nó cũng rất là tỉ mỉ, đó là nó đòi hỏi sự tỉ mỉ, cẩn thận, chính xác. Và chính vì vậy cho nên là cái phương pháp gọi là supervised cái training đấy là nó đòi hỏi chúng ta phải annotate, ghi chú dữ liệu như này. Đây là công việc mà mất thời gian, tốn nhân lực, nhưng mà không có nó thì không có những hệ thống trí tuệ nhân tạo như chúng ta thấy ngày hôm nay. Okay, I think that's enough. Okay, you guys can stop. Thank you. Okay, if you enjoy doing that, you can try some of the other examples I put on the slide. Okay. Now let's move on to a very important algorithm called Markov's model. Chúng ta bây giờ làm quen với lại một cái thuật toán vô cùng nổi tiếng, không chỉ ứng dụng trong ngôn ngữ máy tính mà trong rất nhiều lĩnh vực. Nó gọi là thuật toán Markov. Thì cái thuật toán Markov này nó được sử dụng đặc biệt phổ biến trong cái việc mà đánh POS như các bạn đang làm đấy. Thì nó được gọi là nêu ra đầu tiên là bởi một nhà toán học người Nga có tên là Andrei Markov. Đấy, thế thì về cơ bản đấy là cái thuật toán Markov này nó cố gắng là nó đoán là cái từ hiện tại thì nó là cái từ này, thế thì cái từ tiếp theo nó là cái từ gì, cái từ tiếp theo nữa là cái từ gì. Đó là đấy, trong cuộc sống của chúng ta có rất nhiều tình huống chúng ta cần phải đoán như vậy. Đó là thế thì cái đầu tiên của ứng dụng của Markov ấy, thì chúng ta có cái gọi là Markov chain, gọi là một cái chuỗi Markov. Thí dụ như bạn cố gắng là dự đoán thời tiết cho ngày mai. Đấy, thế thì cứ hôm nay là trời nắng, như vậy thì ngày mai sẽ là nắng hay mưa. Đấy, và chúng ta dự đoán cái đó dựa trên dữ liệu đã tích tụ từ cả hàng ngàn ngày hay là thậm chí cả mấy chục ngàn ngày trước đây mà mình đã dự đoán. Nó dựa trên rất nhiều những cái tham tố đó nào. Rồi tương tự như vậy, khi mà bạn gõ một cái từ khóa vào trong cái cỗ máy tìm kiếm Google. Đấy, thế thì cái nhiệm vụ của Google là nó phải đưa cái kết quả nào ra cho bạn, thì cái đấy nó cũng phải dựa trên cái thuật toán Markov. Rồi chẩn đoán y khoa trong chẩn đoán hình ảnh ấy, và ví dụ như là với những cái hình ảnh là viêm phổi ở cái giai đoạn này thì cái giai đoạn tiếp theo nó sẽ làm sao.
Và tất nhiên để chuẩn đoán được như vậy thì nó phải có rất nhiều dữ liệu để nó tính toán được là ở cái giai đoạn tiếp theo thì cái xác suất mà bị như là bị lao hay bị ung thư gì đó là bao nhiêu %. Và còn trong cái chat GPT mà chúng ta thấy thì cái hiệu cái Markov nó sử dụng nhiều nhất là để nó đoán từ tiếp theo. Khi mà các bạn cho một cái từ khóa thì cái từ tiếp theo của từ khóa là gì, từ tiếp theo là cái gì. Bây giờ chúng ta cùng nhau coi một cái video ngắn về nhạc. Sau buổi này cái nhiệm vụ các bạn là phải coi lại để các bạn các bạn nhớ và coi 2-3 lần có nào thì nó sẽ thấm vào dần dần và giúp cho các bạn hiểu cái thuật toán này. Rồi giờ chúng ta xem cái giải thích và cái cách tính. Thì các bạn sẽ thấy là bản chất nó là toán thống kê thôi. Hello people from the future, welcome to Normalized Nerd. Today I'm going to talk about Markov chains. This is a concept that is used in many places, from statistics to biology, from economics to physics, and of course in machine learning. I guess some of you have heard of Markov chains before, but don't have a clear idea about it. I hope by the end of this video, you will have a fair understanding of Markov chains, and you will know why they are so interesting. If you are new here, then please subscribe to my channel and hit the bell icon. I make videos about machine learning and data science regularly. So, let's get started. Well, as you know me, I like to start with an example. Assume there's a restaurant that serves only 3 types of foods: hamburger, pizza, and hot dog. But they follow a weird rule. On any given day, they serve only one of these 3 items, and it depends on what they had served yesterday. In other words, there's a way to predict what they will serve tomorrow if you know what they are serving today. For example, there's a 60% chance that tomorrow will be a pizza day, given that today is a hamburger day. I'm going to represent it in the diagram as weighted arrows. The arrow originates from the current state and points to the future state. I'm using the term state because that's the convention. Let's see another one. There's a 20% chance that tomorrow again they will serve hamburgers, and that is represented as a self-pointing arrow. Well, each arrow is called a transition from one state to the other. Now I'm gonna show you all the possible transitions. The diagram you are seeing right now is actually a Markov chain. Yes, the concept is that simple. Now let's discuss some properties of the Markov chain. The most important property of the Markov chain is that the future state depends only on the current state, not the steps before. Mathematically, we can say the probability that n plus 1th step will be x depends only on the nth step, not the complete sequence of steps that came before n. At first glance, this might not seem so impressive, but on a closer look we can see that this property makes our life a lot easier while we tackle some complicated real-world problems. Let's understand it a little better. Suppose the restaurant served pizza on the first day, hamburger on the second, and again pizza on the third day. Now, what is the probability that they will serve hot dogs on the 4th day? Well, we just need to look at the 3rd day, and it turns out to be 0.7. This is the heart of Markov chains, and it's known as the Markov property. The second important property is that the sum of the weights of the outgoing arrows from any state is equal to 1. This has to be true because they represent probabilities, and for probabilities to make sense, they must add up to 1. Here I should probably tell you that there are certain Markov chains with special properties, but they deserve individual videos on their own. So here I'm just gonna stick to the basic kind of Markov chains. Now that you know what a Markov chain actually is, let's explore our Markov chain by doing a random walk along the chain. Initially, we are on a hamburger day. Let's see what they serve for 10 consecutive days.
Đó thì các bạn thấy là cái gì nào, macro chain nó như, như là cái chuỗi mà các bạn thấy ở trên hình đấy, đó là cái chuỗi này càng dài thì cái dữ liệu nó càng nhiều và nó càng giúp cho bạn là dự đoán được cái xác suất là cái cái phần tử tiếp theo là gì. Các bạn thấy đó, mà ở đây là chúng ta chỉ có ba là pizza, hamburger và hot dog thôi, là chúng ta đã thấy là bạn phải tính toán và điên rồi. Và bây giờ bạn hình dung là cái số lượng là POS tag lúc nãy các bạn thấy là nó tới 40 mấy, giống như là 40 mấy món. Và để đoán được như đó thì nó đòi hỏi nó phải có một cái chuỗi dài hàng hàng tỷ từ, hàng tỷ từ trước đó để nó tính ra được cái xác suất là ok sau cái pizza này thì nó là cái gì. Đấy, thì cái ý tưởng gọi là thống kê xác suất nó là như vậy, tức là dựa trên một cái chuỗi dữ liệu cực kỳ, đó là càng dài càng tốt, càng nhiều càng tốt, thì mình sẽ đoán được cái mắt xích tiếp theo nó sẽ là cái gì. Không tính được bao nhiêu lần mới hiểu, yên tâm xem, cứ xem đi xem lại chừng vài lần là thế nào cũng sẽ dần dần là nó ngấm đó nào. After 10 steps, we have a situation like this. Now we want to find what is the probability distribution of the states. Well, it's pretty simple. Just divide the number of occurrences of an item by the total number of days. For hamburger, it's 4 upon 10. For pizza, it's 2 upon 10. And it's 4 upon 10 for hot dogs. It's obvious that if we change the number of steps, then these probabilities will vary. But we are interested in what happens in the long run. Do these probabilities converge to fixed values or they continue to change forever? I wrote a Python script to simulate the random walk for 100,000 steps. I found that the probabilities converge to these values. And this probability distribution has a special name, which is the stationary distribution or the equilibrium state. This simply means that this probability distribution doesn't change with time for this Markov chain. Okay, so we have managed to find the stationary state, but this method doesn't seem to be very efficient, is it? Moreover, we don't know if there exist any other stationary states. Well, a better way to approach this problem is linear algebra. Let me show you. First of all, let us think about how we can represent this Markov chain more efficiently. Well, this is essentially a directed graph, so we can represent it by an adjacency matrix. If you don't know what it is, then please don't worry, it's very simple. The elements in the matrix just denote the weight of the edge connecting the two corresponding vertices. For example, the element in the second row and first column denotes the weight or the transition probability from pizza to hamburger. If an element is 0, then it just means that there's no edge between the two vertices. This matrix is also called transition matrix. Let's denote it by A. Remember that our goal is to find the probabilities of each state. Conventionally, we take a row vector called pi whose elements represent the probabilities of the states. Basically, pi denotes the probability distribution of the states. Suppose in the beginning, we are on a pizza day. So, the second element, which corresponds to the pizza, becomes 1 and other two remain 0. Now see what happens when we multiply this row vector with our transition matrix. We get the second row of the matrix. In other words, we get the future probabilities corresponding to the pizza state. Then we take this result and put it in the place of pi 0. We will do this once again. Now, if there exists a stationary state, then after a certain point, the output row vector should be exactly same as the input vector. Let's denote this special row vector as pi. So we should be able to write pi a equals pi. If you have ever taken a course of linear algebra, then you should find this equation somewhat similar to a very famous equation. Yes, I'm talking about the eigenvector equation. Consider lambda equal to 1 and just reverse the order of multiplication. And you have got our equilibrium state equation. How to interpret this, you might ask?
Well, we can imagine that pi is a left eigenvector of matrix A with eigenvalue equal to 1. Please pause the video if you need a moment to convince yourself. Now the eigenvector must satisfy another condition. The elements of pi must add up to 1 because it denotes a probability distribution. So after solving these two equations, we get the stationary state as this. It tells us that the restaurant will serve hamburger about 35% of the days, pizza about 21%, and hot dog about 46%. Using this technique, we can actually see if there are more than one stationary states. Can you guess how? We just need to see if there exist more than one eigenvectors with eigenvalue equal to 1. Isn't it super elegant? Now let's compare this result with the previous one that we got from our simulation. Look how close they are. They kind of validate each other. By now, you should have a very good understanding of Markov chains and you should be able to identify Markov chains successfully. Obviously, there is much more to learn about different kinds of Markov chains and their properties that cannot be covered in a single video. If you want me to make more videos on this topic, then please let me know in the comment section. If you like this video, do share it and please subscribe to my channel. Okay, I hope you enjoyed the video, but this is the best video I can find to explain, macro chains with very simple mathematics. If you hate statistics or mathematics, please open the textbook on page 171. I try to use, metaphors or concrete examples instead of mathematics to explain the concept. Hopefully that makes things easier for you. Right. But Markov chains is just the starter. Okay, to do POS tagging, actually you need to use hidden Markov model. Đấy, thì cái Markov chain là nó mới chỉ là cái phần khởi đầu và người ta dùng cái thuật toán Markov chain để generate text. Rồi còn lại generate text là một chuyện bây giờ chúng ta nhìn thấy nguyên cái chuỗi text rồi, và cứ mỗi một cái text, mỗi một cái từ nó xuất hiện đấy. Bây giờ bạn hình dung là bạn thấy một cái chuỗi từ mà không phải tiếng Anh mà là chuỗi từ tiếng Thái, tiếng Ấn Độ đi đấy, và bạn phải xác định là cái từ đó nó là noun, verb hay là adjective hay là plural noun, tức là bạn cần phải sử dụng 30 mấy cái text từ Penchibank lúc nãy mà chúng ta học á, để các bạn gán vào cái từ đấy. Thì ở đây cái mà chúng ta observable, cái mà chúng ta thấy là gì, là các cái từ, đúng không? Và cái mà hidden là cái gì, là những cái text set đó. Thế thì bây giờ làm sao để mà chúng ta gán những cái giá trị cái hidden vào những cái observable, thì đó là bài toán xác suất gọi là hidden Markov, và cái khối lượng tính toán nó sẽ nhiều hơn rất là nhiều. Đúng rồi, như bạn nhân đơn giản là ma trận và số lượng gặp nhau của các cái biến, chính xác là như vậy đấy. Cho nên bản chất của một cái ChatGPT mỗi lần các bạn chạy nó là một phương trình. Và các bạn biết phương trình thì ngày xưa chúng ta học phương trình bậc 2 nó có hai đẳng số là a x cộng b y cộng c bằng 0, đúng không? Đấy, ngày xưa đây thì đó là phương trình bậc 2 có 3 parameter, 3 tham số. Còn khi mà bạn chạy cái mô hình ChatGPT, bạn thấy nó có tới mấy trăm tỷ tham số, là bạn hiểu là cái máy tính nó chạy gọi là kinh khủng cỡ nào. Mấy trăm tỷ tham số, chính là đấy, chính là chẳng qua nó cũng là phương trình, và phương trình đấy thì các bạn thấy nó có là mấy trăm tỷ tham số, tức là cứ mỗi một cái token đấy, mỗi một từ bạn đưa vào thì nó lại phải gán với lại một cái tham số đó, và nó tính toán là cái này nó cái phương trình ấy, để làm sao cuối cùng nó ra được kết luận là cái từ tiếp theo. Rồi bây giờ để các bạn hiểu rõ thì cũng theo cái mạch mà chúng ta xem cái video của anh chàng này, anh ấy giới thiệu về cái thuật toán hidden Markov. Lỡ vậy anh vậy đâu, anh có lỡ qua rồi, đi qua rồi.
Trưa nay có kẹo không à? Trưa nay kẹo gì không? Rồi, bây giờ các bạn xem cái video này, Hello, people from cái the anh học future. tiếp tục giải Welcome to thích cái thuật toán hidden Markov. Nó là một cái thuật toán mà nó phức tạp hơn cái Markov chain, nhưng mà nó cho phép mình tính toán theo theo có thể gọi là hai chiều dữ liệu, một chiều observable, một chiều hidden. Normalized Nerd. Today I'm going to talk about hidden Markov models. This is a concept derived from our old friend Markov chains, and it is very useful in bioinformatics, natural language processing, speech recognition, and in many other domains. In this video, I will go through both intuition and the mathematics behind it. So make sure to watch this video till the end. And yes, I will also show you how Bayes' theorem helps us in this process. So if you find value in this video, please consider subscribing and hit the bell icon. That will help me a lot. So let's get started. Well, to understand hidden Markov models, obviously you need to know what a Markov chain really is. So I would highly recommend you to watch my previous videos before continuing with this one. Okay, let's start our discussion with our friend Jack, who lives in a hypothetical town. There exist only three kinds of weather in that town: rainy, cloudy, and sunny. On any given day, only one of them will occur. And the weather tomorrow depends only on today's weather. Yes, we can model this as a simple Markov chain. Let me add the state transitions. And here are the transition probabilities. Also assume that on any given day, Jack can have one of the two following moods, sad or happy. Moreover, his mood depends on the weather of that particular day. I'm gonna represent it with red arrows. Here are the corresponding probabilities. So, according to our diagram, there's a 90% chance that Jack is sad given that it's a rainy day. Hopefully, it's clear to you too. Okay, so now our problem is, we don't live in Jack's town, so we can't possibly know what's the weather on a particular day. However, we can contact Jack over the internet and get to know his mood. So the states of the Markov chain are unknown or hidden from us, but we can observe some variables that are dependent on the states. And this, my friend, is called a hidden Markov model. In other words, a hidden Markov model consists of an ordinary Markov chain and a set of observed variables. Rồi, tạm thời tới đây thì các bạn đã thấy được là bản chất của hidden Markov model nó là một cái dữ liệu, nó là một cái phần mà có gọi là hai mảng dữ liệu, hay là dữ liệu hai chiều. Đấy, thì ở đây này là chúng ta thấy là tùy tình trạng thời tiết, nó là cái anh Jack này anh có thể là vui hay buồn. Thế bây giờ chúng ta đoán xem là khi mà anh vui ấy, thì là cái đấy là cái vui buồn là chúng ta thấy được. Thế vậy thì khi anh vui như vậy thì chúng ta đoán được là ở nhà anh ấy là thời tiết là như thế nào. Thì cũng câu chuyện y như vậy, là bây giờ các bạn thấy một cái từ một cái từ là một cái câu nó tiếng Thái Lan hay là tiếng Ấn Độ nhé, chứ đừng có nghĩ tiếng Anh như thế là chúng ta sẽ không có xử lý được một cái thứ tiếng lạ như vậy. Thì bây giờ đó là chúng ta thấy cái từ đấy là thế, về ẩn đằng sau của nó là một cái gì đó, cái part of speech. Đó là thế, để chúng ta, nhiệm vụ của chúng ta là phải tính xác suất để nói được chính xác nó là cái part of speech đó là cái gì. Rồi chúng ta nghe tiếp. Please note that Jack's mood, that is, the observed variable, depends only on today's weather, not on the previous day's mood. To make things more clear, I'm gonna write the probabilities into a matrix. You are already familiar with the green matrix, that is the transition matrix. And the red one captures the probabilities corresponding to the observed variables, which is also known as the emission matrix. Let me add the indices to make it more interpretable. This is the correct time to pause and convince yourself that you have understood everything so far. Okay, let's consider a particular scenario. We will look at 3 consecutive days. Suppose on the first day it was sunny and Jack was happy. Next day was cloudy and Jack was happy.
And on the third day, it was sunny again, but Jack was sad. Well, I know that we can't observe the hidden states, but just assume that this scenario happened. Trust me, analyzing this will help us a lot. Okay, the question I want to ask here is, what is the probability of this scenario occurring? More precisely, what is the joint probability of the observed mood sequence and the weather sequence? Pause here if you would like to try. By using the Markov property, we can compute this as a product of 6 terms. First, the probability of a sunny day, then the probability of happy mood given a sunny day, then the transition probability from sunny to cloudy, and so on. But how we got these 6 terms? Please bear with me till the end to understand the underlying mathematics. We can fill the red terms from the emission matrix and the green ones from the transition matrix. But what about the first term? How can we find the probability of the first state? Yes, we need the stationary distribution of the Markov chain for this purpose. You can use the normalized left eigenvectors or repeated matrix multiplication to compute the stationary distribution. I have explained both of them in my previous videos. So, as you can see, the sunny state has a probability of 0.509. Now we can compute the product. And the answer turns out to be 0.00391. Okay, let me hide the states now. So we only have a sequence of the observed variable. Here I'm gonna ask a more interesting question. What is the most likely weather sequence for this given mood sequence? There are many possible permutations, right? We can have rainy, cloudy, sunny, cloudy, rainy, sunny, rainy, cloudy, rainy, and so on. To find the most likely sequence, we need to compute the probability corresponding to each of them and find the one with the maximum probability. We can calculate the probability just like we did in the last case. I wrote a Python script to do the computations and found that this weather sequence maximizes the joint probability. And the probability is 0.04105. If you are still watching this, I believe you would also like to know the formal mathematics behind this. So get ready for some symbols instead of emojis. I will represent the hidden states of our Markov chain by x and the observed variable by y. We can rewrite our problem like this. This simply means find that particular sequence of x for which the probability of x given y is maximum. Please note that in a hidden Markov model, we observe the sequence of y. That's why I have written x given y. Now, if you notice carefully, you will see there's no direct way to find this probability. Here comes the Bayes theorem. By the way, I have a video explaining Bayes theorem. You can watch that if you want. So by using Bayes theorem, we can rewrite this as the probability of y given x times the probability of x upon the probability of y. For all practical purposes, we can neglect the denominator. And the numerator is just the joint probability distribution of x and y. Now we are gonna further simplify this. Let's take the first part, the probability of y given x. According to our assumption, yi depends only on xi. So we can write probability of y given x as a product. We can fill all these terms from our red matrix. For the second term, probability of x, we must use the Markov property that says xi depends only on xi minus 1. So we can convert px into this product. Now there's one subtlety involved. For x0, we must use
the stationary distribution vector as I already showed you earlier. Okay, so now replace these things into the above expression and we have got the thing that we want to maximize. You can clearly see that this expression is just a product of two n terms. I hope now you fully understand the origin of those 6 terms in the example that I computed earlier. Isn't it super elegant? Well, I guess it is. I know it's not the easiest thing, so don't worry if you didn't get everything at once. You can always replay the video to remove your confusions. So that was all for this video, guys. Do comment below your thoughts and suggestions, and a subscription will be a major help to me. Ok, thì qua hai video thì hy vọng là các bạn cũng có gọi là một chút cái hình dung về cái thuật toán tính xác suất hidden Markov. Đương nhiên đó là chúng ta sẽ không có gọi là cần phải gọi là hiểu như là những người có học về toán cao cấp. Đó. Tiếng Việt có nhiều từ trong câu không phân rõ được loại từ như tiếng Anh. Thì mô hình này nó có hiệu quả về cái việc là đoán từ hay không đó, thì các bạn thấy là nó phụ thuộc vào cái gì nào. Thứ nhất ấy, là cái chuỗi dữ liệu, cái macro chain trước nó dài cỡ nào. Tức là nếu mà các bạn càng có thật là nhiều dữ liệu, đúng không, và cái dữ liệu đấy nó được gọi là nó được nó được phân loại, nó được gọi là annotate tốt ấy, thì cái bài toán xác suất nó tính ra nó sẽ càng dự đoán được chính xác. Đấy, thế thì cái câu chuyện mà gọi là áp dụng cho tiếng Việt được không thì đương nhiên thuật toán này tiếng Việt cũng sử dụng như vậy thôi, nhưng có điều là để mà nó có thể dự đoán được là cái từ ở tiếng Việt đấy là cái từ loại của nó là gì, thì đúng là nó cần phải có một cái dữ liệu rất lớn. Chưa kể nữa là hiện nay ở trong tiếng Việt của chúng ta thì cái quan điểm ngữ pháp ấy, là nó chưa có thống nhất. Chúng ta dùng cái hệ thống ngữ pháp của phương Tây để mô tả tiếng Việt, nó hiện nay nó rất là khó, nó nảy sinh ra khá là nhiều vấn đề. Cái này thì nếu bạn nào có học ngôn ngữ học để có học những lý thuyết, đề thuyết của thầy Cao Xuân Hạo, rồi từ vựng học đấy, của các thầy Diệp Quân Ban, cái Lý Tài Cận, cái gì đây, Diệp Quân Ban và Lý Tài Cận ấy, thì các bạn sẽ thấy là cái quan điểm và nó vẫn còn khác nhau nhiều. Lý do là vì tiếng Việt nó là ngôn ngữ đơn lập không biến hình, trong khi tiếng Anh nó là cái ngôn ngữ biến hình. Và khi mà chúng ta áp dụng một cái hệ thống ngữ pháp của phương Tây vào để xử lý thì nó đụng nhiều vấn đề. Nhưng có điều bây giờ cái hệ thống công cụ của mình ấy, thì các nhà nghiên cứu chưa có nhiều, cho nên là đến bây giờ và cái nguồn lực để đổ vào nghiên cứu của mình cũng chưa có nhiều. Và tới bài này thì bắt đầu các bạn cũng đã hiểu được là vì sao hiện nay trí tuệ nhân tạo nó chỉ có làm việc hiệu quả với tiếng Anh. Ủa, thầy nói nãy giờ các bạn nghe được đúng không? Đúng rồi, Nguyễn Tài Cẩm ngữ pháp văn bản đấy, rồi thầy Cao Xuân Hạo thì là ngữ pháp đề thuyết. Trong đó mỗi cái quan điểm là thế nào là một từ trong tiếng Việt là hiện nay là vẫn còn bất phân thắng bại nha. Ví dụ như chủ nghĩa xã hội là một từ hay là 4 từ đấy, thì có quan điểm nói chủ nghĩa xã hội thì nó là một từ đấy, còn có quan điểm thì như thầy Cao Xuân Hạo đấy, thì thầy cứ từ chính là tiếng. Thầy Cao Xuân Hạo nói là chủ nghĩa xã hội là 4 từ là chủ nghĩa xã hội đấy. Còn như thầy Diệp Công Ban thì một số nhà nghiên cứu khác thì chủ nghĩa xã hội nó tương đương với một cái concept, một ý niệm, cho nên nó học từ. Rồi, thế thì các bạn nào mà ngán và đọc toán thì các bạn chịu khó đọc cái quyển sách giáo trình của thầy. Trong đó thì thầy cố gắng là sử dụng cái cách diễn đạt hình ảnh. Đúng rồi, thầy Cao Xuân Hạo thì thầy không công nhận là có tính từ trong tiếng Việt. Thầy Cao Xuân Hạo trong từ điển tiếng Việt của thầy Cao Xuân Hạo thì không có cái khái niệm tính từ và danh từ, mà chỉ có là động từ và vị từ. Đấy, và danh từ và tính từ ở trong tiếng Việt thì được gom thành một mục đấy, đó là vị từ.
Đấy, ví dụ như là đẹp chẳng hạn. Đấy. Đó, thì nó được coi là một vị từ, chứ nó không phải là tính từ. Cho nên là cô ấy đẹp. Đấy, thì là cái vị từ nó có thể hoạt động như là một tính từ và nó hoạt động như là một động từ. Rồi, thế thì ở đây nó còn có trong cái hidden markup model đó thì nó có hai cái loại thuật toán. Một là cái thuật toán là forward backward. Các bạn chỉ có xem video vì thời gian của chúng ta có hạn nên thầy không có nói sâu và không có mở video nữa, nhưng mà đại khái là gì, nếu như chúng ta mà tính toán theo cái cách tính của hidden markup mà tính tất cả các cái trường hợp như vậy thì cái khối lượng tính toán quá nhiều, và hiện nay ấy, vì cái lượng dữ liệu rất lớn và cái khối lượng tính toán nó nhiều như vậy cho nên là cái thuật toán mà hiệu quả là cái thuật toán làm sao mà nó giảm bớt khối lượng tính toán. Thì cái forward backward algorithm này là thay vì nó tính tất cả các trường hợp thì nó sẽ chỉ tính những cái trường hợp nào mà nó phân nhánh cần thiết, hay bạn có thể hình dung là cái khối lượng tính toán của cái thuật toán forward này là nó ít hơn. Và gần đây nữa thì khi mà chúng ta gọi là đánh cái passive tagging đó thì cái thuật toán tối ưu nhất là cái V2B. Thì cái thuật toán này nó chỉ chú ý đến tìm đến cái phần tử nào có cái xác suất đúng cao nhất là nó tập trung vào phân tích cái đó thôi, và chính nhờ vậy mà nó giảm được cái khối lượng tính toán, nó còn tốt hơn so với cái thuật toán là forward và backward. Đấy, thế còn lại hiểu kỹ các cái thuật toán này thì các bạn có thể xem video với lại đọc sách. Rồi còn ứng dụng của hidden markup thì rất nhiều. Các bạn có thể sử dụng giọng nói, phân tích giọng nói. Nên là các bạn thấy là khi mà chúng ta nói một cái chuỗi âm thanh thì có những cái cái phổ âm thanh nào đấy là cái chúng ta thấy, đúng không nào? Đấy, cao thấp các thứ này nọ, các bạn thấy sóng âm đó là cái mà chúng ta thấy là cái observable, nhưng cái hidden là sau đó là gì, nó là consonant hay là vowel, và là consonant nào vowel nào. Thì các bạn biết rồi, cái hệ thống nguyên âm của chúng ta nó chỉ có khoảng độ mấy chục cái consonant và cái vowel thôi. Thế nhiệm vụ của chúng ta phải đoán được, đính tính là xác suất là cái phổ sóng âm đấy âm vị nào, âm tiết nào. Đấy, thì các bạn thấy nó y như cái bài toán là tag a speech, cái pitch, paraspeech tagging, đúng không nào? Rồi name and entity recognition cũng vậy. Chúng ta phân tích một cái text mà chúng ta xem cái nào nó là organization, cái nào nó là people, cái nào nó là place, vân vân. Đấy, thì cái cách xử lý của nó cũng y chang như là paraspeech tagging. Text generation thì để mà generate cho chính xác thì mình cũng cần phải hiểu được cái paraspeech tagging này. Rồi cái công cụ mà chúng ta sử dụng thì nó có 4 loại thư viện trong đó. Chút xíu nữa trong phiên hands-on chúng ta sẽ sử dụng Stacy và NLTK để đánh tag speech, đánh tagging. Rồi bây giờ trước khi nghỉ giải lao, các bạn có câu hỏi hay có ý kiến gì không ạ? Nếu không thì nghỉ giải lao đến 10 giờ rưỡi rồi chúng ta hands-on.